Mimi Handmade xin chào tất cả các bạn nha. Hôm nay Mimi sẽ hướng dẫn cho các bạn móc một cái chiếc túi màu sắc cầu vồng như thế này, mà chúng ta sẽ tạo những cái họa tiết mũi hạt bắp ha. Ở đây thì trang trí cũng khá là đơn giản thôi các bạn. Móc cũng nhanh nữa. Mình hy vọng là các bạn sẽ yêu thích cái mẫu móc này nha. Nếu mà các bạn yêu thích, các bạn nhấn like video này giúp mình và bình luận ở phía bên dưới ủng hộ Mimi bằng một cái lượt đăng ký kênh nha các bạn. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng bắt đầu móc cái chiếc túi dễ thương xinh đẹp này nha. Với cái mẫu móc này thì các bạn móc len cũng được mà sợi cũng được ha. Tuy nhiên mình sẽ móc cái loại len dao này nè các bạn. Thì cái cỡ len dao này là khoảng 2.5 mm á. Nó cũng gần 3, tại vì cái phần xe nó hơi bong bong ra các bạn, cho nên là thấy nó hơi hơi to to xíu, nhưng mà khi mà mình siết lại thì nó cỡ khoảng tầm 2.5 thôi ha. Mình sẽ chập đôi hai cái màu này lại để mà mình móc, mình cho ra cái màu này nè các bạn. Còn ở len dao này nè nó có rất là nhiều màu sắc luôn, màu lon cũng nhiều mà màu trơn cũng nhiều nữa. Sợi mình thấy nó rất là thích và cũng rất là chắc nữa. Các bạn có thể là thử tham khảo cái dòng loại này ha. Kim móc của mình sẽ là kim 4 mm cho cái phần hàng đầu tiên nha các bạn. Hàng đầu tiên thì các bạn nó khó cái đâm kim nè, các bạn móc cái size là 4 mm cho nó dễ ha. Còn mình thì móc kim 4 mm từ đầu cho tới cuối luôn, nhưng mà mình khuyên các bạn là khi mà lên cái hàng móc thứ hai chúng ta sẽ đổi qua cái size kim là 4.5 để các bạn kéo len này cho nó dễ ha. Với lại cái mũi móc của chúng ta nó cũng to ra nữa. Thì ở đây mình sẽ phối hơn 2 cuộn màu lon nha các bạn, hơn 2 cuộn màu lon với lại với lại màu trơn này nè. Màu trơn này là mình móc nó còn nhiêu đây chứ không phải là chuẩn bị nhiêu đây ha. Nhiêu đây thì nó không có đủ mấy á. Rồi các bạn chuẩn bị đế. Cái này cái size đế của mình sẽ là 18x5 ha. Các bạn chuẩn bị cái size đế nhỏ thôi, tại vì khi mà mình có tăng mũi cho nên là cái sản phẩm mình ra nó cũng vừa nhìn, với lại nó cũng được rồi đó, chứ không có quá nhỏ đâu nha các bạn. Và những cái đi kèm như là ở đây là có một cái nút hít nè, ở bên trong nó có một cái túi lót này nha các bạn. Ở bên ngoài thì có một cái mác oval và cái nơ ngọc trai trái tim. Quai da này các bạn có thể còn dư len á, các bạn có thể là móc cái dây quai bằng len luôn cũng được, mua cái khoen tròn này thôi. Còn cái này thì mình phối vô cái này nè. Bạn nào thích cái dạng dây da như thế này thì chúng ta sẽ làm ha. Rồi chuẩn bị cho mình cái cắt len với kim khâu len nữa thôi là được rồi đó. Toàn bộ những cái nguyên liệu này thì mình có cung cấp đầy đủ hết luôn. Bạn nào có nhu cầu móc cái mẫu này cũng như là muốn ủng hộ Mimi Handmade thì các bạn sẽ add cái số Zalo ở phía trên màn hình nha. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn, và mình cũng cảm ơn thời gian qua các bạn đã ủng hộ len sợi phụ kiện đang móc của mình để mình có thêm thu nhập và duy trì kênh móc len này nha. Bây giờ các bạn sẽ đâm kim vào ngay cái điểm chân đế nè, chân đế quay xuống nè, ngay đây nó có cái lỗ nè. Các bạn sẽ kéo cái cọng len qua, rồi móc lên một mũi móc xích, móc cho mình 2 mũi móc đơn vào đây. Nẹp cái cọng len thừa này luôn ha. Các bạn sẽ móc chân kế bên 3 mũi móc đơn, chân bên cạnh 2 mũi móc đơn cùng một chân, chân kế tiếp 3 mũi móc đơn cùng một chân, chân tiếp theo 2 mũi móc đơn cùng một chân, chân bên cạnh này 3 mũi móc đơn cùng một chân. Rồi chân ngay cái chỗ đế này nè, 2 mũi móc đơn cùng một chân. Rồi 2 mũi móc đơn cùng một chân mình đọc là mũi V, 3 mũi móc đơn cùng một chân mình đọc là chữ W á các bạn. Ở đây là một V một W, lặp lại 3 lần, lặp lại 3 lần là tới đây ha. Và bên đây là một V nữa nè. Và bây giờ chúng ta sẽ móc cái hàng ngang. Hàng ngang chúng ta sẽ móc
một mũi móc đơn ở chân kế bên. Hai chân tiếp theo mỗi chân là 2 mũi móc đơn. Rồi, mũi móc đơn mình sẽ đọc là mũi x, hai mũi móc đơn cùng một chân mình sẽ đọc là mũi v. Vì vậy chúng ta đã có 1x 2v. Các bạn sẽ lặp lại 1x 2v tổng cộng là 3 lần. Ở đây là được một lần rồi nè. Chúng ta sẽ móc thêm 2 lần nữa nha. 1x 2v. V đầu tiên, V thứ hai. Rồi như vậy là chúng ta đã xong 1x 2v. Các bạn lặp lại thêm một lần nữa ha, 1x 2v nữa. Rồi như vậy là chúng ta đã móc 1x 2v lặp lại 3 lần rồi. Còn 3 chân ở đây nè. 3 chân ở đây các bạn sẽ móc 1x 1v 1x. Rồi như vậy là chúng ta sẽ lặp lại. Cái này giống như là cái cán dù á các bạn nè, cái cán dù bên đây. Rồi bây giờ chúng ta sẽ thực hiện một cái cán dù ở phía còn lại nữa, y hệt như vậy luôn. Rồi bây giờ chúng ta lại móc ở chỗ vòng cung này bao gồm 7 chân móc. Các bạn sẽ móc 1v 1w lặp lại 3 lần. Cái chân móc bên đây thì chúng ta sẽ móc 1v ha, 1v 1w lần thứ nhất. Rồi các bạn móc 1v 1w thêm 2 lần nữa. Cái này còn thiếu một chân. Rồi w này ha. Rồi mình đã móc VW 3 lần rồi. Bây giờ còn cái lỗ này các bạn sẽ móc 1V. Rồi tới cái dãy bên đây rồi dễ rồi ha. 1x 2V lặp lại 3 lần. Cái 3 chân cuối thì các bạn móc XVX. Mình có ghi công thức ở phía trên màn hình đó để các bạn sẽ hoàn thiện những cái chân móc này nha. Rồi mình đã móc tới cuối hàng rồi nè các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ chuột mũi vào trong cái chân móc đầu tiên này nha. Các bạn sẽ móc lên cho mình 2 mũi móc xích, quấn len, đâm kim vào chân móc đầu tiên. Các bạn kéo lên, kéo bằng độ cao. Lần thứ nhất, quấn len, đâm kim, kéo lên, kéo bằng độ cao. Lần thứ hai, quấn len, đâm kim, kéo lên, kéo bằng độ cao. Lần thứ ba, quấn len, đâm kim, kéo lên, kéo bằng độ cao. Lần thứ tư, các bạn sẽ kéo qua hết những cái vòng len trên kim luôn và móc lên 2 mũi móc xích nha. Chúng ta sẽ lặp lại một cái mũi hẹp bắp nữa ở trong chân móc đầu tiên này. Các bạn sẽ quấn len, đâm kim, kéo lên lần thứ nhất, lần thứ hai. Để mình lấy lại ha. 1 2 3 4, kéo qua hết những cái vòng len trên kim này luôn. Rồi móc lên một mũi móc xích. Ở trong thì các bạn móc 2 ha, ở ngoài thì chúng ta móc 1. Bây giờ các bạn sẽ bỏ qua 3 chân móc ở bên dưới. Này là chân đầu tiên nè, chân thứ hai nè các bạn, chân thứ hai này ha, chân thứ ba, chân thứ tư. Vậy bỏ qua chân thứ hai, 3, 4, móc vào cái chân thứ năm á. Tức là bỏ qua 3 chân móc ở phía bên dưới nha, không có tính chân đầu tiên. Bỏ qua 3 chân này, móc vào cái chân tiếp theo. Một cái cụm tương tự nữa. 1 2 3 4, kéo qua hết luôn. Rồi các bạn móc lên 2 mũi móc xích nha. Và chúng ta lại móc như đây. Thêm một mũi hợp bắp nữa. 1 2 3 4, kéo qua hết luôn. Móc lên một mũi móc xích. Ở trong là 2 mũi móc xích, ở ngoài này là 1 mũi. Rồi chúng ta lại đếm 1 2 3, đâm kim vào chân thứ tư, móc một cái cụm tương tự. 2 3 4, kéo qua hết luôn. Móc lên 2 mũi móc xích. Tiếp tục 1 2
3, 4, rồi kéo qua hết luôn, rồi móc lên một mũi móc xích. Các bạn sẽ làm tương tự như mình hướng dẫn cho tới cuối hàng luôn nha. Mình đã móc cuối hàng rồi nè các bạn, bây giờ chúng ta đã được một cái form như thế này rồi ha. Bây giờ chúng ta sẽ móc một mũi trượt vào chân móc mũi hợp bắp đầu tiên nè, rồi các bạn sẽ móc thêm một mũi trượt nữa vào trong đây đây, và móc lên trong cái dây này nè. Đây chúng ta cứ móc vào cái cụm mũi hợp bắp trước đó thôi ha. Ở đây một dây nè, ở đây một dây, đây một dây nè. Cái mũi V á các bạn, mình móc vô trong cái mũi V này thôi ha, móc y hệt luôn, hai mũi móc xích ha, đâm kim vào cái dây này, móc một mũi hẹp bắp đầu tiên, 1, 2, 3, 4, rồi các bạn kéo qua hết, rồi móc lên cho mình hai mũi móc xích, rồi các bạn sẽ quấn len cho bạn cũng còn 1, 2, 3, 4, kéo qua hết luôn, móc lên một mũi móc xích. Rồi khi các bạn xong á, các bạn nhớ lộn lại gì nè, để cho cái mũi hạt bắp này nè nó nổi lên nha. Giờ chúng ta sẽ di chuyển qua cái cụm mũi hạt bắp tiếp theo là chữ V nè, ngay chính giữa. Các bạn lại móc y hệt luôn, 1, 2, 3, 4, kéo qua, móc lên hai mũi móc xích. Bạn nào mà thấy nó khó khăn trong cái việc kéo len thì các bạn có thể là từ cái hàng móc thứ hai đổi thành kim 4.5 hoặc là 5 mm luôn ha. Tức là cái hàng đầu tiên là chúng ta phải dùng 4 rồi, để chúng ta không có bị không có đâm kim được đó các bạn. Tức là cái lỗ của nó vừa với cái đầu 4 là mình kéo len qua thì mình móc được ha, còn không có móc 4.5 hoặc là 5 ngay từ đầu được, tại vì cái lỗ này nè nó hơi nhỏ. Rồi cái từ hàng thứ hai trở về sau các bạn sẽ tăng cái size kim lên. Nếu mà cái tay móc của các bạn mà nó ưa chặt tay á, thì các bạn sẽ tăng size kim ở hàng thứ ba này cũng được luôn nè ha. Từ hàng thứ ba trở đi là các bạn sẽ tăng lên 4.5 hoặc là 5 mm đều được luôn nha. Ai móc chặt tay quá thì cứ tăng size kim lên đi để cho nó đỡ hơn, nó đỡ gồng cái lực tay hơn ha các bạn. Rồi chúng ta sẽ móc thêm một mũi hạt bắp nữa vào đây, 2, 3, 4, kéo qua hết luôn, rồi móc lên một mũi móc xích. Cứ lần lượt như thế các bạn sẽ móc tới cuối hàng và lên thêm nhiều hàng móc nữa tới cái độ cao mà các bạn mong muốn thì chúng ta sẽ ngưng. Ở đây thì các bạn sẽ làm di chuyển qua bên cái cụm họa tiết hạt bắp thứ ba nè, 1, 2, 3, 4. Cái này á kéo cao lên á, cái họa tiết nó mới đẹp đó các bạn, kéo cao lên thì nó mới đẹp nha. Còn các bạn mà làm ngắn ngắn quá là nó sẽ mất thời gian móc lắm á. Ví dụ như mình móc 7 hàng là xong thì các bạn phải móc tới 10 hàng mới xong á. Rồi các bạn quấn len nè, kéo nó cao lên. Đó. Rồi kéo qua hết luôn ha, rồi móc lên một mũi xích, rồi các bạn sẽ móc nha, móc tới cuối hàng thì trượt mũi vô cái chân móc mũi hạt bắp và móc qua cái dây này, rồi chúng ta cứ móc thôi, luân phiên nhau tới cái độ cao mà mình mong muốn nha. Mình đã móc tổng cộng là 9 hàng họa tiết rồi nè các bạn. Nếu mà các bạn muốn 8 hàng hay 10 hàng gì đó thì các bạn cứ móc tùy theo cái tay móc của các bạn ha. Nếu mà 10 hàng mới lên cao được thì các bạn móc 10, hoặc là nếu mà các bạn đã móc cao rồi thì 8 cũng được, 9 cũng được nha. Rồi các bạn so nó vừa vừa như thế này thôi nè, đừng có cao quá cũng đừng có thấp quá ha. Và bây giờ chúng ta sẽ đâm kim cái này chỗ cắt len của mình, thì mình sẽ lùi lại họa tiết này đi, rồi đâm kim vào cái họa tiết này nè, cái họa tiết thứ hai nè, lùi lại họa tiết thứ hai, móc lên 5 mũi móc xích nha. 4 mũi móc xích đầu tiên tượng trưng cho một mũi kép đôi, mũi móc xích còn lại thì chúng ta sẽ là cái khoảng cách của những cái mũi kép đôi á. Các bạn quấn len 2 vòng lên kim nha,
kéo len qua 2 vòng lần thứ nhất, 2 vòng lần thứ hai, 2 vòng lần thứ ba, lại móc lên một mũi móc xích. Rồi các bạn sẽ quấn len 2 vòng lên kim, tiếp tục chúng ta lại đâm kim, kéo len qua 2 vòng 3 lần như vậy đó, rồi móc lên một mũi móc xích. Các bạn làm cho mình nha. Rồi là đây, một kép đôi một xích, một kép đôi một xích, tổng cộng chúng ta sẽ có 5 mũi kép đôi như thế này. Sau đó là các bạn sẽ đâm kim xuống cái họa tiết tiếp theo, móc một mũi móc đơn nha. Rồi các bạn sẽ móc vào cái họa tiết tiếp theo một mũi kép đôi, một xích, một mũi kép đôi, một xích, làm 5 lần á. Một mũi kép đôi một xích, một mũi kép đôi một xích và một mũi kép đôi nè. Rồi chúng ta lại đâm kim xuống cái chân họa tiết tiếp theo, móc một mũi móc đơn nha. Cứ lần lượt như thế thì chúng ta sẽ viền như vậy cho tới cuối hàng luôn, tức là một cái hàng họa tiết, một cái chân mũi móc đơn, một hàng họa tiết, một chân mũi móc đơn ha. Rồi bên đây là hàng họa tiết nè, bên đây là mũi móc đơn, các bạn sẽ móc tới cuối hàng luôn nha. Mình đã móc tới cuối hàng nè các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ đâm kim vào trong móc xích thứ tư ha. 1 2 3 4, đâm kim vào đây. Các bạn sẽ móc một mũi dời. Và bây giờ chúng ta sẽ tính, cái này là chân móc đầu tiên, bên đây là chân móc mũi móc xích nè, chúng ta sẽ đâm kim vào cái chân móc mũi móc xích này luôn ha, mình sẽ móc luôn. Rồi cái này là chân móc của mũi kép đôi nè, chúng ta sẽ đâm kim vào đây. Cái chân móc của mũi móc xích này chúng ta sẽ đâm kim ở phía dưới, chân móc thì chúng ta sẽ đâm kim đây, và móc xích thì chúng ta cứ đâm kim phía dưới để mà chúng ta viền lại ha. Các bạn móc lên 3 mũi móc xích, trượt mũi vào trong cùng với chân móc đầu tiên, móc lên 3 mũi móc xích, trượt mũi vô đây nè, các bạn sẽ đâm kim chính giữa này luôn, và các bạn sẽ móc một mũi trượt, móc lên 3 mũi móc xích, trượt mũi vô với chân móc mũi kép đôi nè, móc lên 3 mũi móc xích, đây đâm kim chính giữa này luôn, trượt mũi, móc lên 3 mũi móc xích, trượt mũi, 3 mũi móc xích, trượt mũi vô đây, 3 xích, trượt mũi, 3 xích, trượt mũi. Rồi tiếp tục 3 xích, trượt mũi. Rồi cái chân móc mũi móc đơn trước đó nè, các bạn sẽ móc một mũi trượt ha. Rồi chúng ta lại móc 3 mũi móc xích, trượt mũi vô mũi kép đôi bên đây, 3 mũi móc xích, trượt mũi vô cái khoảng cách nó nè, tiếp tục 3 mũi móc xích, trượt mũi vô đây, 3 xích, trượt mũi, lại 3 xích, trượt mũi. Cái này các bạn móc một cộng thôi ha, 3 xích, trượt mũi, 3 xích nè, trượt mũi, 3 xích, trượt mũi, 3 xích, trượt mũi. Rồi tới cái mũi móc đơn đây, các bạn sẽ trượt mũi nha, không móc vô đây nè, trượt mũi thôi. Rồi bây giờ chúng ta sẽ coi lại cái họa tiết nha các bạn, nó xòe dạng cánh quạt á vậy ha. Rồi các bạn sẽ làm những cái họa tiết còn lại luôn nha. Mình đã móc tới cái chân cuối nè các bạn. Bây giờ chân cuối của mình là chân mũi trượt, móc lên một mũi móc xích, rồi các bạn cắt len, giấu tất cả những cái cọng len thừa vào trong mũi móc, rồi mình sẽ hướng dẫn cho các bạn làm cái phần dây quai cầm nha. Ở đây thì
Có nhiều bạn sẽ không có móc ra cái miệng túi mà nó bè ra. Thường là các bạn móc sẽ có chiều hướng là thẳng lên không à, mà mình móc lỏng tay á, thì cái miệng túi nó ưa có bè ra các bạn. Thì khi mà vậy á các bạn sẽ quẹt quẹt cái này ra nè, mũi móc này nó rất là chắc, rồi các bạn sẽ đưa tay ra như gì nè ha, để chỉnh cái phơm lại cho nó bè bè ra, cho nó trong nó không có bị suông quá rồi. Mấy cái này là giống như là nó dạng freestyle á, nên là nó đừng có thẳng quá ha. Nếu mà thẳng quá thì mình kéo cho nó bè ra nha. Cái này len này kéo dễ nè, rồi các bạn kéo cho nó bè ra là nó sẽ vô phơm à. Rồi bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau giấu những cái cọng len thừa, rồi mình sẽ hướng dẫn móc quai. Và bây giờ chúng ta sẽ làm cái phần quai túi ha. Đây mình đã làm xong một bên rồi đó. Giờ mình sẽ lấy cái len một cọng ra để mà mình làm luôn nha. Và bây giờ các bạn sẽ móc một cái dãy móc xích bằng cái độ dài mà các bạn mong muốn nha. Đây mình sẽ lên khoảng 55 mũi móc xích. 1, 2, 3, 4, 5. Khi các bạn móc xong dãy móc xích dài 55 mũi á, thì chúng ta sẽ đếm nè. 1, 2, 3. Đâm kim vào trong móc xích thứ ba, các bạn sẽ móc một mũi móc kép. Những cái chân móc còn lại các bạn cũng sẽ móc mỗi chân là một mũi móc kép cho tới cuối hàng luôn nha. Mình đã móc tới cái chân kế cuối ở đây. Bây giờ móc vào cái chân cuối á, các bạn sẽ móc 7 mũi móc kép nha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Khi các bạn móc á, thường thường nó có cái lỗ như vậy nè. Thì ở cái chân tiếp theo, chân phía bên đối diện nè, các bạn sẽ móc một dọc hàng mũi móc kép ở những cái chân này luôn ha. Giờ đâm kim qua, các bạn chuẩn bị nẹp cái cọng len thừa luôn nha. Đâm kim qua cái chân móc kế bên này, nẹp cọng len thừa, kéo nó chặt gì nè, rồi ốm cái tay mình nè, ốm cái phần phần 7 mũi móc kép này vô nè, kéo len qua, thực hiện mũi móc kép. Đó là nó đã bít lại cái lỗ rồi nè các bạn ha. Nó không, khi mà các bạn móc mà nó gì nè, gì và các bạn sẽ móc bình thường vậy thôi, móc bình thường gì cũng được nữa, kéo rút cái này lại là nó cũng sẽ khít nữa. Còn nếu mà các bạn sử dụng mà cái thấy cái lỗ nó to quá thì mà không có khắc phục được luôn á, thì cứ lấy cái len này nè, các bạn khâu lại nè, lấy cái cọng này nè, các bạn sẽ lùi lại rồi khâu luồn qua luồn lại cho cái chỗ đó nó bít lại là được nha. Mình ưa dùng cái tay gì nè, mình ốm nó vô ở vậy không có hở lỗ đâu. Và các bạn sẽ móc tới cuối này chúng ta sẽ móc vào cái chân móc cuối 6 mũi móc kép nha. Mình đã móc tới cái chân kế cuối rồi, bây giờ chân móc cuối này chúng ta sẽ móc thêm 6 mũi móc kép nữa, kết hợp với một mũi móc kép ban đầu là đủ 7 mũi rồi ha. Mấy cái này là các bạn sẽ đâm kim nhẹ thôi nha, nè, nhẹ kéo qua liền á là nó sẽ không có gây hở lỗ nha. Thêm một mũi nữa, và các bạn sẽ đâm kim vào chân đầu tiên rồi kéo vậy thôi ha. Cắt ra một cái đoạn len dài đi để chúng ta sẽ khâu. Rồi kéo ra, rồi các bạn sẽ xỏ cái cọng này nè qua kim khâu len, rồi đâm kim ngay cái chân chân mũi mà chúng ta mới trượt đó, các bạn kéo nó xuống. Rồi bây giờ chúng ta sẽ, cái này là cái cụm 7 mũi, chúng ta sẽ ốm nè, cái này là cái 2 mũi móc kép riêng lẻ nè, rồi chúng ta sẽ khâu từ cái điểm này nha, đâm kim cho mình trở ngược lên.
Rồi các bạn sẽ lật ngược nó lên nha, đâm kim, kết nối lại. Cái đầu tiên nè các bạn sẽ làm 2 lần. Rồi bây giờ mỗi chân các bạn sẽ khâu cho mình ha, khâu cho tới cái đầu phía bên kia, rồi mình sẽ gặp lại các bạn. Khâu kết nối hai cái này lại. Rồi bây giờ chúng ta sẽ khâu vô nha. Đây còn đoạn nè, mình sẽ khâu luôn. Còn bên đây chúng ta sẽ cắt một cái đoạn len rồi rồi nối vô đây, rồi các bạn sẽ khâu qua bên còn lại ha. Đây chúng ta sẽ khâu ở một họa tiết rưỡi ở phía dưới này nha. Rồi các bạn sẽ đâm đâm kim, móc ở phía dưới luồn lên xíu. Rồi các bạn sẽ đâm kim nửa nhánh, nửa cái nhánh này thôi nha. Rồi tiếp tục đâm kim nửa nhánh nè. Rồi đâm kim nửa nhánh luôn. Nhớ rút lại nha, rút nó chặt lại như vậy đó. Rồi đâm kim lên nửa nhánh nè. Rồi bây giờ chúng ta làm từng chân móc nha. Rồi mình đã làm xong rồi đó các bạn, thêm một cái cuối nữa thôi nè. Rồi bây giờ chúng ta sẽ giấu cái cọng len thừa này vào phía bên trong mỗi móc và cắt ha. Và các bạn sẽ khâu phía bên đối diện, làm sao mà các bạn thấy nó hợp lý mà nó đều túi là được nha. Hai bên các bạn khâu giống nhau. Rồi mình đã làm xong cái phần quai rồi, các bạn sẽ cắt ra một cái đoạn len nha, rồi tách ra thành hai cọng như thế này. Xong rồi các bạn sẽ xỏ qua cái kim khâu. Mình có cái kim khâu chỉ á, các bạn, để may cái phần nút thít này nè, kim khâu chỉ nha. Bạn nào mà có mua thì cứ nhắn cho mình kim khâu chỉ. Thì nó tới 2-3 loại kim khâu lận, có kim khâu len nè, kim chỉ may, rồi có kim khâu chỉ. Thì chúng ta sẽ làm này cho nó nhanh nè. Cái mặt nào mà là cái mặt phải á, thì chúng ta sẽ gắn cái mỏng, mặt trái á, thì chúng ta sẽ gắn cái dày hơn. Đây là cái phần mặt phải của mình nè, để mình trang trí rồi á. Thì bây giờ chúng ta sẽ chọn cái điểm ở chính giữa, điểm ở chính giữa này. Rồi các bạn sẽ khâu cái phần nút thít vô nha, nè, đâm kim. Rồi chúng ta sẽ di chuyển qua bên cái tiếp theo, bên đây. Rồi các bạn sẽ xoay lại, rồi chúng ta sẽ khâu từng chân ha. Và các bạn khâu hết bốn bốn cái chân, hết 4 cái góc này nè. Rồi bên kia các bạn sẽ làm bên phía đối diện, và các bạn cũng khâu tương tự như vậy luôn nha. Và bây giờ chúng ta sẽ gắn cái phần tag handmade nè vô ở phía bên trong này ha. Rồi các bạn sẽ vẽ cái phần kèn này nè cho nó vô, rồi vẽ cái phần kèn này cho nó vô luôn. Rồi nó dính chặt rồi đó các bạn. Rồi bây giờ các bạn sẽ gắn cái phần
trái tim nè, cho chỗ cái mục này đi. Và chúng ta sẽ để cái phần túi lót vô chính giữa ha. Ở bên đây nó sẽ có cái lỗ nè, các bạn sẽ luồn cái này vô. Và bên đây nó không có cái lỗ thì các bạn sẽ luồn chính giữa những cái mũi này. Rồi, chúng ta sẽ để cái phần này xuống. Rồi khóa nó lại, để đồ vô như vậy ha. Rồi, như vậy là đã xong rồi nè. Chúng ta gắn thêm dây quai nữa. Cái này là cái khoen tròn. Chúng ta móc vô. Điểm bên này. Móc đại đây các bạn. Rồi bên đây. Túi này nó nhỏ mà nó nhiều phụ kiện các bạn. Xịn luôn á. Quá trời xịn luôn rồi. Ồ, siêu xịn luôn nha. Mình hy vọng là các bạn sẽ yêu thích cái mẫu móc này nha. Nếu mà các bạn yêu thích, các bạn nhớ nhấn like video này giúp mình và bình luận ở phía bên dưới ủng hộ Mimi bằng một cái lượt đăng ký kênh nha các bạn. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn, và mình cũng cảm ơn các bạn đã dành thời gian ra theo dõi hết video này và thực hiện cái mẫu móc này cùng mình nha. Bây giờ mình xin chào tạm biệt các bạn và hẹn gặp lại các bạn ở những clip sau nha. Bye bye.